nó rơi nó vẫn còn chút.
quán là lưu ý. Một, quán thực tại địa điểm tại ngã ba đường nhà ông Lê Thị Phương Bắc Tối, phường 2. Được người bạn, mỗi ngồi từ 50 đến 70 gram, mỗi ngồi từ 25 đến 30 lít, mỗi ngồi được ngồi phù hợp. Mọi người bạn phải dùng găng tay, khẩu trang và dụng cụ chuyên dùng, không được tiếp không nóng để bệnh nhân nắm được, để cùng thực hiện hiệu quả kế hoạch tiêm chủng.